Ngày xưa, người ta tin rằng một mái nhà an yên là gốc rễ của muôn điều hạnh phúc. Hôm nay, chúng ta vẫn tin vào điều đó, nhưng cách để có được an yên thì lại khác xa xưa rất nhiều. Chào mừng bạn đến với Góc Nhỏ Cổ Nhân, nơi những câu chuyện cũ và mới gặp nhau, nơi những bí quyết từ nghìn năm trước được soi sáng lại dưới ánh nhìn của thời đại này. Tôi muốn hỏi bạn một điều. Bạn có tin rằng một đứa trẻ ra đời vào giờ tốt, ngày tốt sẽ định sẵn một tương lai sáng lạn? Hay bạn cho rằng tất cả chỉ là ngẫu nhiên, sinh ra là tùy duyên? Nếu hôm nay bạn đang chuẩn bị đón một sinh linh bé nhỏ, bạn sẽ chọn để mọi thứ diễn ra tự nhiên hay sẽ tìm một ngày đẹp, giờ đẹp để con mình thuận mệnh? Ngày xưa, ông bà ta coi việc chọn ngày sinh là một nghi thức trọng đại, không khác gì chọn ngày cưới hay ngày dựng nhà. Các thầy phong thủy, các bậc thầy tử vi và thậm chí cả những vị thiền sư cũng được mời đến để luận bàn. Nhưng bây giờ, giữa bệnh viện hiện đại, máy móc tối tân, nhịp sống gấp gáp, chuyện chọn giờ sinh lại mang một màu sắc khác. Nó không chỉ là chuyện niềm tin, mà còn là lựa chọn pha lẫn tính toán. Có khi là vì mong con hợp tuổi cha mẹ, có khi lại vì muốn đúng giờ vàng mà bác sĩ gợi ý. Bạn nghĩ xem, sự khác biệt ấy có làm thay đổi số phận? Hay số phận vốn chẳng nằm trong những con số và lịch đỏ mà nằm ở cách ta sống mỗi ngày? Đức Phật từng dạy, không ai cứu được ta ngoài chính ta, không ai có thể và không ai nên làm điều đó. Chúng ta phải tự bước đi trên con đường của mình. Lời dạy ấy, nếu soi vào chuyện chọn ngày sinh, liệu có nghĩa là dù sinh vào giờ nào, điều quan trọng vẫn là tâm và hạnh của người nuôi dưỡng? Tôi nhớ một câu chuyện từ thời nhà Lê. Có một vị quan nổi tiếng là mát tay trong việc chọn ngày tốt. Người dân tin rằng ai được ông chọn ngày sinh thì cả đời hanh thông. Một gia đình nghèo tìm đến ông, xin ông chọn cho đứa con sắp chào đời một giờ tốt nhất. Ông mỉm cười, ghi ra một tờ giấy, dặn, hãy để cháu bé sinh đúng giờ này. Nhưng khi sản phụ chuyển dạ sớm hơn dự tính, gia đình hoảng hốt chạy tìm ông. Ông chỉ cười, nếu trời muốn cháu bé ra đời sớm thì giờ ấy chính là giờ tốt. Đừng ép thiên mệnh, hãy thuận theo nó. Sau này, đứa trẻ ấy lớn lên thành một học giả nổi tiếng, không phải vì giờ sinh, mà vì cha mẹ đã nuôi dưỡng cậu bằng tình thương và học vấn. Câu chuyện ấy đặt ra một câu hỏi khác cho chúng ta. Phải chăng ngày giờ chỉ là một phần rất nhỏ, còn cái khí trong gia đình, sự yên hòa của ngôi nhà mới thật sự quyết định vận mệnh? Các nhà khoa học hiện đại cũng bắt đầu nói về điều này, dù không dùng chữ phong thủy. Họ nói về môi trường cảm xúc, rằng một đứa trẻ lớn lên trong tình thương, tiếng cười, sự lắng nghe sẽ có trí tuệ và sức khỏe tinh thần tốt hơn nhiều so với những đứa trẻ sống trong môi trường căng thẳng, áp lực. Có khác gì người xưa đâu, chỉ là thay đổi từ ngữ. Một bậc thiền sư Nhật Bản từng nói, ngôi nhà không phải là bức tường, mái ngói mà là nơi tâm được an trú. Phong thủy, chung quy lại, cũng chỉ là nghệ thuật tạo ra nơi tâm an trú ấy, để khi sống ở đó, con người cảm thấy nhẹ nhõm, hạnh phúc và rộng lượng hơn. Nhưng có một điều thú vị mà ít người để ý. Người xưa chọn ngày sinh cho con không chỉ vì tin vào mệnh số, mà còn là cách để chuẩn bị tâm thế. Bởi khi đã ấn định một ngày, cha mẹ sẽ dành thời gian thu xếp việc nhà, điều chỉnh cảm xúc, dọn dẹp tâm trí để đón con bằng tất cả sự trọn vẹn. Cái tốt không chỉ nằm ở giờ, mà ở chính sự chuẩn bị ấy. Còn chúng ta giữa guồng quay của cuộc sống có khi lại quên mất điều này. Ta có thể chọn một ngày đẹp theo lịch, nhưng nếu trong lòng vẫn lo âu, vẫn căng thẳng, thì ngày ấy liệu còn đẹp? Tôi biết, có những bạn đang nghe câu chuyện này và mỉm cười. Bởi bạn từng trải qua điều tương tự, từng mong đứa con chào đời vào giờ hoàng đạo, nhưng cuối cùng lại chật giờ. Rồi khi nhìn lại, bạn nhận ra rằng mọi thứ vẫn tốt đẹp, đôi khi còn tốt hơn cả dự định. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, chiến thắng vạn quân không bằng tự thắng mình. Tự thắng mình mới là chiến công oanh liệt nhất. Có lẽ tự thắng mình ở đây, trong chuyện chọn ngày sinh hay sắp đặt phong thủy, chính là thắng được cái tâm quá chấp vào hình thức để trở về với cốt lõi, tình yêu thương, sự tĩnh lặng và niềm tin vào những điều thiện lành. Và có thể, đó cũng là điểm gặp gỡ giữa người xưa và người nay. Dù chọn ngày hay không, dù tin vào phong thủy hay không, thì mong muốn cuối cùng vẫn là một cuộc đời an vui cho người mình yêu thương. Bạn nghĩ sao nếu tôi nói rằng trong phần tới, tôi sẽ kể cho bạn nghe những câu chuyện có thật về những người chọn ngày sinh, cả thành công lẫn thất bại, và những bí mật phong thủy nhà cửa mà người xưa truyền lại, nhưng ít ai hiểu đúng? Hãy ở lại, vì tôi tin,
Khi nghe xong, bạn sẽ nhìn phong thủy và việc chọn ngày sinh bằng một ánh mắt hoàn toàn khác. Có một lần, tôi gặp một người phụ nữ ngoài 40. Chị kể với tôi câu chuyện mà đến bây giờ, mỗi khi nhớ lại, chị vẫn không biết nên gọi đó là định mệnh hay bài học. Năm đó, chị mang thai đứa con đầu lòng. Cả nhà tràn ngập niềm vui và hồi hộp. Vì chồng chị tin phong thủy, lại nghe bạn bè khuyên, anh quyết định tìm thầy chọn một giờ sinh thật đẹp, vừa hợp tuổi cha mẹ, vừa tránh được các sao xấu trong lá số tử vi. Thầy tính toán kỹ lưỡng, chọn ra một khung giờ vàng vào sáng ngày 18 âm lịch, nói rằng sinh vào giờ này, đứa trẻ sẽ thông minh, sự nghiệp hanh thông, gia đình hạnh phúc lâu dài. Gia đình tin tuyệt đối. Ngày dự sinh, chị được đưa vào bệnh viện, bác sĩ chuẩn bị mọi thứ để mổ đúng giờ thầy dặn. Nhưng đời lại khác sách. Đêm hôm trước, chị bất ngờ chuyển dạ sớm. Con chị ra đời lúc 3 giờ sáng, cách giờ đã định gần 6 tiếng. Chồng chị ban đầu lo lắng, còn chị thì khóc, cảm giác như đã mất đi vận may của con. Nhưng rồi, khi con lớn lên, chị nhận ra một điều. Thằng bé chẳng những khỏe mạnh, lanh lợi, mà còn có tính cách đặc biệt ấm áp, biết chia sẻ, biết yêu thương. Chị nói, có thể giờ sinh không đẹp như thầy nói, nhưng tâm hồn con đẹp hơn bất kỳ giờ nào. Tôi nghe xong, chợt nhớ lời một bậc thầy phương Đông từng dạy. Ngày giờ chỉ là khung cửa, còn tâm tánh, con người mới là căn nhà. Khung cửa đẹp chưa chắc căn nhà ấm. Nếu nhìn theo góc độ phong thủy, việc chọn giờ sinh đôi khi là một phần của bức tranh lớn. Người xưa không chỉ tính giờ sinh, mà còn xem cả môi trường mà đứa trẻ sẽ lớn lên. Hướng nhà có hợp mệnh không? Gian bếp có đặt đúng vị trí? Phòng ngủ của mẹ có ánh sáng và khí lưu thông hay không? Tất cả những điều đó, theo họ, mới thật sự dưỡng khí cho con. Trong những gia đình cổ xưa ở Á Đông, khi chuẩn bị đón một đứa trẻ, ông bà không chỉ lo ngày giờ, mà còn dọn dẹp nhà cửa, thay đổi vị trí bàn ghế, điều chỉnh hướng giường ngủ, và đặc biệt, luôn đặt một bàn thờ nhỏ để cầu bình an. Việc ấy không chỉ mang tính tâm linh mà còn tạo ra cảm giác yên ổn cho cả nhà. Nhà khoa học ngày nay có thể giải thích điều này bằng tâm lý học. Khi cha mẹ cảm thấy chuẩn bị chu đáo, họ sẽ tự nhiên bớt căng thẳng, và sự bình tĩnh ấy truyền sang thai nhi. Đứa trẻ cảm nhận được khí an lành ấy từ khi chưa ra đời. Thế nhưng, có một điểm khác biệt giữa xưa và nay. Người xưa chọn ngày sinh và chuẩn bị phong thủy như một cách để sống thuận theo tự nhiên, thuận thiên giả tồn, thuận theo trời thì tồn tại. Còn ngày nay, nhiều người chọn ngày sinh với tâm thế, điều khiển thiên nhiên. Họ muốn ép mọi thứ vào kế hoạch của mình mà quên rằng sự sống luôn có dòng chảy riêng. Bạn thấy không, hai cách tiếp cận này tuy giống nhau ở bề ngoài nhưng khác nhau rất xa ở gốc rễ. Tôi từng đọc một đoạn trong Kinh Kim Cang, Đức Phật nói, phàm sở hữu tướng giai thị hư vọng, nhược kiến chư tướng phi tướng, tức kiến Như Lai. Nghĩa là nếu ta thấy mọi hình tướng như giờ tốt, ngày tốt chỉ là giả tạm và nhìn vượt qua nó, ta mới thật sự thấy bản chất của sự việc. Điều này không có nghĩa là bỏ qua hết phong thủy hay ngày giờ, mà là ta dùng nó như một công cụ để chuẩn bị, chứ không để ràng buộc và đánh mất sự bình yên nếu mọi thứ không như ý. Một người bạn của tôi ở Huế kể rằng, khi vợ anh mang thai, họ cũng nhờ thầy chọn ngày sinh, nhưng thầy ấy, một ông lão tóc bạc, chỉ cười. Cứ để cháu bé tự chọn giờ ra đời. Việc của con là giữ cho căn nhà sạch sẽ, lòng mình thanh thản, thì giờ nào cũng thành giờ tốt. Bạn tôi nghe theo. Đứa bé ra đời vào một ngày mưa, giữa tiếng sấm và mùi đất ẩm. Đến bây giờ, thằng bé lớn lên hiền lành, yêu thiên nhiên và đặc biệt thích mưa. Câu chuyện ấy khiến tôi tự hỏi, có phải đứa trẻ đã chọn cho mình một khoảnh khắc phù hợp với tâm hồn nó? Và liệu nếu ta cứ cố gò ép mọi thứ, ta sẽ bỏ lỡ một sự kết nối kỳ diệu nào đó giữa con người và vũ trụ? Trong phong thủy nhà cửa, người xưa luôn nhấn mạnh yếu tố hợp khí, nghĩa là con người và môi trường sống cần giao hòa. Một căn nhà đẹp nhưng khí không lưu thông, ánh sáng u ám, tiếng ồn liên tục, thì phong thủy tốt đến đâu cũng khó đem lại an vui. Cũng vậy, một giờ sinh được coi là đại cát, nhưng đứa trẻ lớn lên trong môi trường đầy áp lực, cha mẹ mâu thuẫn, thì sự đại cát ấy chỉ là vỏ ngoài. Và nếu ta hiểu được điều này, ta sẽ thấy rằng phong thủy và việc chọn ngày sinh không chỉ nằm ở con số hay lịch, mà nằm ở cách ta gieo trồng những hạt giống yêu thương, bình an trong ngôi nhà mình. Tôi muốn để lại cho bạn một câu hỏi trước khi bước sang phần tiếp theo. Nếu có hai đứa trẻ, một sinh vào giờ xấu nhưng lớn lên trong một mái nhà chan hòa yêu thương, và một sinh vào giờ đẹp
nhưng sống trong sự lạnh lùng, xa cách. Bạn nghĩ đứa trẻ nào sẽ hạnh phúc hơn? Ngày xưa, chuyện phong thủy nhà cửa và chuyện sinh con gần như không thể tách rời. Người xưa tin rằng khi đất, nhà người hòa hợp thì con cháu sinh ra sẽ khỏe mạnh, thông minh và có phúc. Ngược lại, nếu một trong ba yếu tố đó bị lệch thì gia đạo dễ gặp trắc trở. Tôi nhớ một giai thoại được chép lại trong sách Địa lý toàn thư của một thầy phong thủy vùng Hoa Nam vào cuối thế kỷ 18. Có một gia đình họ Lưu, nhiều đời sống ở một căn nhà nằm sát bờ sông. Nhà quay hướng nam, phía sau tựa vào đồi nhỏ, một thế đất mà người xưa gọi là tiền đường khai sáng, hậu sơn vững chãi. Ai cũng khen phong thủy tốt. Thế nhưng, lạ thay, 3 đời liên tiếp của họ Lưu, con trai cả đều yếu ớt, khó nuôi, nhiều đứa không qua nổi tuổi 10. Khi con dâu trưởng của đời thứ tư mang thai, cả nhà quyết định mời một bậc thầy phong thủy nổi tiếng trong vùng đến xem. Thầy đi quanh nhà, nhìn ra bờ sông rồi mỉm cười buồn. Thế đất này vốn tốt, nhưng bờ sông phía đông có dòng chảy xiết, giống như mũi giáo chĩa vào nhà. Khí tốt bị cuốn đi, khí xấu tràn vào, nên con trai trưởng khó giữ. Ông khuyên gia đình xây thêm một bức bình phong trước cửa, trồng hàng tre phía đông để hóa sát, đồng thời rời phòng sinh của con dâu sang phía tây ngôi nhà, nơi đón được ánh sáng dịu và gió lạnh. Năm đó, đứa con trai trưởng ra đời vào một sáng mùa thu, tiếng khóc vang xa, khỏe mạnh. Sau này, cậu bé lớn lên khỏe mạnh, đỗ đạt. Người trong vùng tin rằng chính sự điều chỉnh phong thủy nhà cửa đã giúp thay đổi vận mệnh. Nhưng nếu nhìn theo góc độ hiện đại, ta có thể thấy câu chuyện này cũng có một lời giải khác. Phòng cũ nơi con dâu họ Lưu định sinh vốn ẩm thấp, gần dòng sông, dễ sinh khí lạnh và ẩm mốc, không tốt cho sức khỏe mẹ và bé. Khi chuyển sang phía Tây, không gian khô ráo, sáng sủa, mẹ khỏe hơn, con cũng khỏe. Người xưa dùng ngôn ngữ phong thủy, còn người nay dùng ngôn ngữ khoa học, nhưng bản chất vẫn là tìm cách tạo môi trường tốt. Một thiền sư từng nói, cái thấy của người trí không ở chỗ tên gọi, mà ở chỗ sự thật. Câu này rất hợp để nhìn vào phong thủy. Dù gọi là hóa sát hay điều chỉnh môi trường, điều quan trọng vẫn là đem lại an lành cho con người. Không chỉ ở Trung Hoa, ở Việt Nam ta cũng có những câu chuyện tương tự. Ở làng tôi, có một bà cụ kể rằng, ngày xưa khi phụ nữ mang thai, ông bà luôn dặn không ngủ ở chỗ gió lùa. Nghe thì có vẻ mê tín, nhưng thật ra trong nhà tranh vách đất, những chỗ gió lùa thường dễ khiến cơ thể bị lạnh, dẫn đến cảm ho, ảnh hưởng đến thai nhi. Đó là kinh nghiệm sống được truyền thành luật phong thủy. Một câu chuyện khác là ở miền Bắc, nhiều gia đình khi vợ mang thai thường tạm thời chuyển giường ngủ sang hướng đông nam, vì tin rằng hướng này đón dương khí, tốt cho việc sinh nở. Nếu để ý, hướng đông nam ở Việt Nam thường nhờ ánh sáng ban mai nhẹ, không gắt, vừa giúp mẹ bầu cảm thấy dễ chịu, vừa tốt cho tâm trạng. Tôi chợt nhận ra, rất nhiều điều người xưa làm không hẳn chỉ là tin mù quáng, mà là đúc kết từ hàng trăm năm quan sát. Chỉ là họ gói ghém nó bằng những câu chữ, những thuật ngữ phong thủy để truyền lại. Trong Kinh Pháp Hoa có một đoạn nói, tất cả Pháp đều vì chúng sinh mà lập, tùy duyên mà nói. Có lẽ, phong thủy và việc chọn ngày sinh cũng vậy, là ngôn ngữ của một thời để diễn đạt điều mà con người cảm nhận được, nhưng chưa thể giải thích bằng khoa học. Điều thú vị là, khi người xưa chuẩn bị sinh con, họ không tách rời việc chọn ngày và việc sửa soạn nhà cửa. Chọn ngày chỉ là một nửa, nửa còn lại là dọn khí trong nhà, quét dọn, bỏ những đồ cũ hỏng, thay rèm cửa sáng màu, đốt trầm hoặc treo vài chùm lá thuốc thơm. Tất cả tạo nên cảm giác thanh tịnh, nhẹ nhõm. Và bạn biết đấy, tâm trạng của người mẹ trong những ngày đó ảnh hưởng rất lớn đến đứa trẻ. Nhìn vào cách làm này, tôi nghĩ người xưa đã hiểu sâu sắc một điều. Trẻ em không chỉ sinh ra từ bụng mẹ mà còn từ khí của ngôi nhà, từ tiếng nói, nụ cười, ánh mắt của mọi người xung quanh. Vậy nên, nếu ta hỏi người xưa và người nay ai đúng hơn trong chuyện chọn ngày sinh và phong thủy nhà cửa, có lẽ câu trả lời không nằm ở ai đúng hơn, mà ở việc ta có giữ được tinh thần của người xưa, sống thuận tự nhiên, tạo môi trường lành và kết hợp với kiến thức ngày nay để chăm lo cho thế hệ mới. Trước khi sang phần sau, tôi muốn để bạn suy nghĩ về một câu nói của Lão Tử, người thuận theo đất, đất thuận theo trời, trời thuận theo đạo, đạo thuận theo tự nhiên. Nếu việc chọn ngày sinh và bố trí phong thủy cũng thuận theo tự nhiên, liệu hạnh phúc có đến dễ dàng hơn? Ngày ấy, ở một vùng ven kinh thành Thăng Long, có một vị quan đã nghỉ hưu tên là Ngô Chí Phúc.
Ông vốn nổi tiếng là người học rộng, tinh thông cả tử vi, phong thủy và thường được người dân mời đến chọn ngày lành tháng tốt. Nhiều người gọi ông là ông quan chọn ngày của cả làng. Vì hễ nhà nào có việc trọng đại, dựng vợ gả chồng, xây nhà, khai trương hay sinh con đều tìm đến nhờ ông định ngày. Một năm nọ, làng có tới 10 mấy gia đình sắp đón con đầu lòng. Ai cũng hồi hộp, mong muốn đứa trẻ ra đời vào giờ đại cát. Dân làng kéo đến nhà ông, xin ông chọn giờ cho từng nhà. Ông nhận lời, nhưng lại làm một việc khiến cả làng sững sờ. Thay vì đưa ra những giờ khác nhau, ông bảo, giờ tốt nhất cho tất cả là giờ con các vị muốn ra đời. Cả làng xôn xao. Một người phản đối. Nhưng thưa quan, chẳng lẽ giờ nào cũng tốt sao? Chúng tôi tin rằng giờ sinh ảnh hưởng đến cả đời người. Ông mỉm cười, chậm rãi đáp. Đúng, giờ sinh có thể ảnh hưởng, nhưng ảnh hưởng lớn nhất không phải từ giờ ấy, mà từ cách cha mẹ sống sau giờ ấy. Nếu con sinh vào giờ đẹp mà nhà cửa lộn xộn, cha mẹ hay cãi vã, tâm lúc nào cũng nặng nề, thì cái đẹp ấy cũng tan biến. Ngược lại, giờ bình thường mà cha mẹ giữ được lòng yên, nhà yên, thì phúc vẫn bền. Nghe vậy, có người vẫn chưa tin. Ông bèn kể lại câu chuyện của chính mình. Ngày trẻ, ông từng đặt nhiều hy vọng vào con trai cả, vì cậu bé sinh đúng giờ hoàng đạo. Thế nhưng, ông lại mải mê quan trường để mặc con cho người khác dạy dỗ. Đứa trẻ lớn lên thông minh nhưng kiêu căng, kết cục gặp nhiều trắc trở. Trái lại, con trai út của ông sinh vào giờ mà theo sách gọi là tiểu hung, lại được ông ở nhà dạy bảo, chăm sóc kỹ lưỡng. Người con ấy sau này hiền lành, được dân kính trọng. Ông nói, tôi học được rằng giờ sinh giống như hạt giống, nhưng đất và cách chăm bón mới quyết định cây lớn thế nào. Câu chuyện của ông làm cả làng trầm ngâm. Một số người vẫn nhờ ông xem qua, nhưng thay vì ghi một giờ cố định, ông chỉ viết một câu, ngày con chọn ra đời là ngày đẹp nhất. Về sau, nhiều người kể rằng, chính nhờ câu nói ấy, họ bớt lo nghĩ, sống nhẹ nhõm hơn trong những tháng chờ sinh. Không còn áp lực phải mổ sớm hay trì hoãn, họ chăm lo nhà cửa, tâm trạng vui vẻ. Và những đứa trẻ chào đời trong bầu không khí ấy lớn lên khỏe mạnh, hồn nhiên. Nếu nhìn theo phong thủy, ông quan ấy không hề bỏ qua yếu tố ngày giờ. Ông chỉ đổi trọng tâm. Thay vì ép thời gian theo ý mình, ông giúp dân làng điều chỉnh khí trong nhà, dọn dẹp để thông gió, sắp xếp đồ đạc hợp hướng và quan trọng nhất, hòa khí giữa vợ chồng. Ông tin rằng khí trong nhà mới là thứ đứa trẻ hít đầu tiên khi sinh ra, quan trọng không kém gì giờ sinh. Trong lời dạy của Đức Phật, có một câu tôi luôn nhớ. Hạnh phúc không phụ thuộc vào những gì ta có, mà vào cách ta dùng những gì ta có. Giờ sinh là một thứ ta có, nhưng cách ta dùng nó, tức là cách ta sống và chuẩn bị, mới là yếu tố quyết định. Khoa học hiện đại cũng có những nghiên cứu thú vị, cho thấy rằng hormone và cảm xúc của mẹ trong lúc mang thai ảnh hưởng lâu dài đến não bộ và tính cách con. Một bà mẹ hạnh phúc, ít căng thẳng sẽ truyền năng lượng tích cực cho thai nhi qua những biến đổi sinh học tự nhiên. Người xưa gọi đó là khí, ngày nay ta gọi là tâm trạng hay môi trường cảm xúc, nhưng bản chất vẫn là một. Tôi nhớ một thiền sư ở Huế từng nói, khi ông còn là một chú tiểu, sư phụ đã dặn. Khi chuẩn bị đón một sinh linh, hãy làm nhà yên như tịnh thất, lòng an như thiền đường. Nghe thì đơn giản, nhưng nghĩ kỹ mới thấy đó là phong thủy sâu nhất. Bạn thử hình dung, nếu mỗi gia đình coi những tháng chờ sinh như một mùa lễ hội của yêu thương, nói lời nhẹ nhàng hơn, nhường nhịn nhau nhiều hơn, giữ nhà cửa sạch sẽ, thoáng đãng, thì liệu còn cần quá bận tâm đến giờ sinh nữa không? Tôi tin rằng, điều mà ông quan Ngô Chí Phúc làm cho dân làng chính là trả lại cho họ quyền thảnh thơi trong việc đón con. Ông phá bỏ sự chấp niệm vào một khung giờ cố định để mọi người hướng về cái gốc, tình thương, sự bình yên và niềm tin rằng mọi giờ sinh đều là giờ tốt nếu tâm tốt. Và có lẽ đó chính là bí quyết phong thủy mà người xưa giữ lại cho đến hôm nay, nhưng không phải ai cũng hiểu. Gia tộc họ Trần ở vùng ven sông Hồng vốn nổi tiếng giàu có và quyền thế. Từ thời cụ tổ, họ đã giữ một quy tắc bất di bất dịch. Tất cả con cháu trong nhà đều phải ra đời vào giờ đại cát do thầy phong thủy trong gia tộc định sẵn. Người ta đồn rằng chính nhờ vậy mà họ Trần liên tiếp sinh ra những người học giỏi, làm quan to, kinh doanh phát đạt. Trong nhà có hẳn một căn phòng gọi là thất định mệnh, nơi treo đầy sách tử vi, lịch cổ và các bản đồ sao. Mỗi khi có người sắp sinh, các bậc trưởng lão lại ngồi họp, chọn ngày giờ rồi giao cho bác sĩ riêng chuẩn bị. 3 thế hệ trôi qua, quy tắc này chưa từng bị phá vỡ, cho đến một biến cố xảy ra.
Người cháu dâu của trưởng họ mang thai, dự kiến sinh vào cuối mùa thu. Thầy phong thủy của gia tộc đã chọn sẵn giờ tốt. Lúc 9 giờ sáng, một ngày âm lịch được cho là thiên đức hợp nhật, nghĩa là phúc tinh chiếu rọi. Con sinh ra sẽ thừa hưởng cả trí lẫn phúc. Nhưng chưa đến ngày ấy, cô bất ngờ trở dạ sớm gần 2 tuần. Cả nhà cuống cuồng đưa vào bệnh viện. Bác sĩ nói, không thể chờ thêm, nếu chờ sẽ nguy hiểm cho cả mẹ lẫn con. Trưởng họ bối rối, do dự, giữ nguyên quy tắc hay cứu mẹ con trước. Cuối cùng, ông gật đầu cho mổ ngay. Đứa bé ra đời vào 1 giờ mà theo sách tử vi là phản mệnh với tuổi cha. Những tháng sau đó, mọi người lo lắng, sợ rằng vận hạn sẽ ập đến. Nhưng ngược lại, thằng bé khỏe mạnh, lanh lợi và có một tính cách đặc biệt hiền hòa, điều mà các thành viên lớn tuổi trong họ chưa từng thấy ở những đứa trẻ đúng giờ đẹp trước đây. Sự việc khiến trưởng họ trăn trở. Ông bắt đầu để ý, một số người trong họ dù sinh vào giờ tốt vẫn gặp sóng gió, không hạnh phúc. Ngược lại, vài người sinh ngoài giờ vàng lại có cuộc sống bình yên, gia đình hòa thuận. Một lần, ông tìm đến một vị thiền sư già ở chùa ven sông để hỏi. Sư nghe xong chỉ cười. Con ạ, giờ sinh giống như con thuyền mới hạ thủy. Nhưng thuyền đi đâu, ra sao, còn tùy vào dòng nước và cách người chèo. Con chèo khéo, nước thuận, thuyền nào cũng ra biển lớn. Con chèo vụng, nước ngược, thuyền nào cũng mắc cạn. Trưởng họ im lặng thật lâu. Ông nhận ra 3 thế hệ qua, gia tộc họ Trần đã quá chấp vào chiếc thuyền giờ đẹp mà quên mất việc chèo lái, tức là dạy con, tạo môi trường sống và giữ hòa khí trong nhà. Từ đó, quy tắc giờ đẹp bị bỏ. Thay vào đó, gia tộc đặt ra một quy tắc mới. Trước khi đứa trẻ ra đời, gia đình phải dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ, tránh cãi vã, và mỗi buổi tối đều thắp một nén hương cầu an. Giờ sinh để tự nhiên, nhưng môi trường đón con thì phải đẹp nhất. Lạ thay, sau khi thay đổi, họ nhận ra con cháu không chỉ khỏe mạnh hơn, mà tính tình cũng điềm đạm, dễ thương hơn. Nhiều người nói vui rằng quy tắc mới đem lại nhiều phúc hơn cả giờ đẹp ngày xưa. Nếu nhìn theo góc độ phong thủy, điều này rất hợp lý. Phong thủy không chỉ là thế đất hay hướng nhà, mà còn là nhân khí, tức khí con người trong nhà. Khi con người sống thuận hòa, an lạc, thì bất kể giờ sinh nào cũng dễ dàng thành giờ lành. Tôi nhớ lời của một nhà khoa học tâm lý từng viết, đứa trẻ khi mới sinh ra, trí não như một tấm vải trắng. Môi trường sống và tình cảm gia đình chính là những nét vẽ đầu tiên và chúng tồn tại rất lâu. Người xưa diễn đạt điều đó bằng câu, gia hòa vạn sự hưng. Điều thú vị là khi bỏ quy tắc giờ đẹp, gia tộc họ Trần cũng bớt đi những áp lực không cần thiết. Các sản phụ không còn phải chịu mổ sớm hay cố trì hoãn, chỉ để kịp một khung giờ. Và chính sự thảnh thơi đó lại giúp quá trình sinh nở an toàn hơn. Có lẽ, bài học từ câu chuyện này là, nếu ta quá nắm chặt một công thức nào đó, ta sẽ bỏ lỡ những điều tốt lành mà tự nhiên mang lại. Còn nếu biết lùi một bước, thuận theo dòng chảy, thì ngay cả những gì ta từng sợ hãi cũng có thể trở thành món quà. Và biết đâu, chính sự buông bỏ ấy lại là thứ phong thủy quý giá nhất. Người mẹ ấy tên là Hạnh, sống ở một làng nhỏ ven biển miền Trung. Nhà nghèo, chồng đi biển xa, một mình chị ở nhà làm thuê nuôi con trong bụng. Chị chưa bao giờ nghe đến chuyện giờ đẹp hay ngày hoàng đạo. Với chị, ngày nào con chịu ra đời là ngày vui nhất, giờ nào con khóc chào đời là giờ đẹp nhất. Chị sinh con vào một buổi trưa mùa hạ khi tiếng sóng vỗ ngoài cửa sổ vẫn đều đặn như nhịp tim. Căn nhà mái tôn nóng hầm hập nhưng lại sạch sẽ đến lạ. Từ khi biết mình mang thai, chị dọn dẹp mọi góc, lau từng khung cửa, thay những mảnh rèm rách bằng tấm vải trắng tinh. Không phải vì biết gì về phong thủy mà vì chị muốn con chào đời trong một nơi gọn gàng, không bụi bặm. Hàng xóm bảo, mày nghèo thế, lo ăn còn chưa xong, bày đặt dọn nhà cho đẹp làm gì? Chị chỉ cười, nhà sạch thì lòng mình cũng sạch, con mình sẽ dễ chịu hơn. Những ngày gần sinh, chị thường ngồi bên cửa, nghe tiếng sóng, xoa bụng và nói chuyện với con. Chị kể về biển, về mùi cá tươi, về mùi gió mặn và về ước mơ một ngày con được đi học xa. Không một lần chị nghĩ đến chuyện sao xấu sao tốt, cũng chẳng biết mệnh con hợp tuổi mẹ hay không. Đứa bé chào đời khỏe mạnh, đôi mắt đen láy. Lúc lớn lên, cậu học giỏi, được học bổng vào đại học ở thành phố. Mỗi lần về thăm nhà, cậu đều nói, mẹ biết không, con nhớ nhất là mùi nhà mình, mùi sạch sẽ, mùi gió biển. Nghe vậy, tôi chợt nhớ câu của một thiền sư Thái Lan. Đứa trẻ hít thở khí trời đầu tiên ở nơi nào, thì nơi đó sẽ in sâu vào tâm nó như quê hương tinh thần. Với cậu bé, căn nhà nghèo nhưng sạch
thoáng, đầy tiếng cười của mẹ chính là phong thủy tuyệt vời nhất. Nếu nhìn bằng mắt khoa học, môi trường sạch, ánh sáng tự nhiên và âm thanh êm dịu khi sinh sẽ giúp trẻ giảm căng thẳng, ổn định nhịp tim và hơi thở. Nhưng với người xưa, đó đơn giản là nhà sạch thì mát, bát sạch ngon cơm. Một thứ triết lý giản dị mà sâu sắc. Chị Hạnh không biết tính tuổi, không xem ngày, nhưng chị đã làm được điều mà nhiều gia đình giàu có bỏ quên, chuẩn bị khí trong nhà và khí trong lòng. Căn nhà của chị không hề có món đồ phong thủy đắt tiền, nhưng luôn ngập ánh sáng và tiếng nói nhẹ nhàng. Và đó chính là nền móng để con trai chị có một tâm hồn khỏe mạnh. Đức Phật từng dạy, như hương thơm của hoa bay theo gió, hương của người đức hạnh lan tỏa khắp bốn phương. Hương đức hạnh ấy trong nhà chị Hạnh chính là tình thương không tính toán, là sự chăm chút từng điều nhỏ cho con. Câu chuyện này khiến tôi nghĩ đến một nghịch lý. Nhiều người có điều kiện lại lo lắng quá mức về giờ sinh, tuổi hợp, hướng nhà, nhưng lại để mặc không khí trong nhà căng thẳng, hoặc để nhà cửa tối tăm, bừa bộn. Trong khi đó, một người mẹ không biết gì về phong thủy lại tạo ra được môi trường đại cát chỉ bằng sự quan tâm và tấm lòng. Phong thủy, xét cho cùng, không chỉ là sắp đặt đồ vật cho đúng chỗ, mà là sắp đặt tình cảm và năng lượng trong nhà sao cho hòa hợp. Người xưa gọi đó là gia khí. Nếu gia khí tốt, con sinh vào giờ nào cũng thuận. Chị Hạnh từng nói một câu mà tôi không bao giờ quên. Tôi nghèo, không cho con vàng bạc, nhưng tôi cho con một cái nhà sạch và một người mẹ luôn mỉm cười. Có lẽ đó là lời phong thủy đẹp nhất tôi từng nghe. Và có khi, chính những căn nhà như của chị, nghèo nhưng yên, mới là minh chứng rõ nhất cho việc giờ đẹp không quan trọng bằng nhà đẹp theo nghĩa ấm áp và sạch sẽ. Ông thầy phong thủy ấy tên là Tư Đạo, nổi tiếng khắp một vùng đồng bằng Bắc Bộ. Ai nhờ xem nhà, chọn ngày, ông cũng tính toán tỉ mỉ, đối chiếu cả lịch âm lẫn các sao, không bỏ sót một chi tiết nào. Người ta gọi ông là người nhìn thấu thời khắc. Một ngày, có một anh chàng tên Lâm tìm đến. Lâm là dân buôn, tính tình thẳng thắn và không tin phong thủy. Anh bảo, thầy cứ nói thật, mấy cái giờ đẹp, ngày tốt ấy có gì khác đâu. Con nghĩ sinh ra giờ nào cũng như nhau, quan trọng là sau này sống thế nào thôi. Ông Tư Đạo cười hiền. Cậu nói cũng đúng, nhưng thử làm một việc này xem, tôi chọn cho cậu một giờ sinh cho đứa con sắp ra đời. Cậu thì cứ làm như không biết gì, nhưng nhớ ghi lại mọi việc xảy ra sau đó. 1 năm sau, chúng ta gặp lại, rồi nói chuyện tiếp. Lâm đồng ý, nhưng vẫn nghĩ thầy chỉ vẽ chuyện. Đến ngày vợ anh sinh, đúng lúc vào giờ thầy chọn, đứa bé chào đời khỏe mạnh. Lâm cũng chẳng để tâm, chỉ lo làm ăn và nuôi con. 1 năm sau đúng hẹn, Lâm mang con đến thăm thầy. Anh ngồi xuống, cười. Thầy xem này, con tôi vẫn bình thường, chẳng có gì thần kỳ như người ta nói cả. Ông Tư Đạo không vội đáp, chỉ hỏi. Vậy 1 năm qua, trong nhà cậu có cãi vã không? Không, vợ chồng tôi hòa thuận lắm. Có bệnh tật gì nặng không? Không, may mắn là ai cũng khỏe. Có thiếu thốn gì không? Không, làm ăn thuận lợi hơn cả năm trước. Ông gật gù, vậy là tốt rồi, giờ sinh không phải phép màu, nó chỉ là một cái khung. Nhưng chính cậu, với cách sống và giữ gìn nhà cửa, đã biến cái khung đó thành một bức tranh đẹp. Nếu cậu cãi vã, sống căng thẳng, thì dù tôi có chọn giờ đẹp đến mấy, tranh vẫn xấu. Lâm im lặng một lúc rồi bật cười. Vậy là thầy chọn giờ đẹp, nhưng chính tôi mới là người vẽ bức tranh ấy. Ông đáp, đúng, người xưa có câu, nhân định thắng thiên. Cái định của con người chính là cách mình sống mỗi ngày. Câu chuyện này làm tôi nhớ tới lời trong Kinh Tăng Chi Bộ. Tâm dẫn đầu các pháp, tâm làm chủ, tâm tạo tác. Nếu nói năng hay hành động với tâm thanh tịnh, hạnh phúc sẽ theo ta như bóng không rời hình. Giờ sinh đẹp chỉ là một yếu tố nhỏ, nhưng tâm thanh tịnh mới là yếu tố lớn nhất để tạo ra đời sống an vui. Điều thú vị là sau cuộc trò chuyện đó, Lâm bắt đầu quan tâm hơn đến không khí trong nhà. Anh để ý ánh sáng, hướng gió và cách mọi người nói chuyện với nhau. Anh bảo, thầy không khiến tôi tin tuyệt đối vào phong thủy, nhưng khiến tin vào việc phong thủy lành bắt đầu từ lòng người. Và đó cũng là điều mà ông Tư Đạo muốn. Ông từng nói, cái nguy của phong thủy là khi người ta biến nó thành chiếc gậy chống tâm lý, dựa hết vào nó, quên mất sức mạnh của chính mình. Khi ấy, cái đẹp cũng mất đi. Nếu ta hiểu phong thủy và giờ sinh là công cụ, không phải cứu cánh, ta sẽ dùng nó nhẹ nhàng hơn, như một chiếc bàn chải để làm sạch không gian sống, chứ không phải chiếc bùa để gồng gánh mọi may mắn. Câu chuyện của Lâm và thầy Tư Đạo cho tôi một cảm giác rất rõ.
Thật ra, cả hai bên, người tin và người không tin, đều có một phần đúng. Người tin tuyệt đối thì cần nhớ rằng không gì thay thế được nếp sống và tâm tính. Người không tin thì nên mở lòng, bởi nhiều tri thức của cổ nhân không phải vô lý, chỉ là ta chưa hiểu hết gốc rễ. Và có lẽ điểm chung của cả hai bên nếu chịu ngồi lại chính là mong muốn cho con mình ra đời trong sự bình an, yêu thương và một mái nhà thuận hòa. Người cha ấy tên là Trọng, sống ở vùng Tây Nguyên, vốn là chủ một quán cà phê nhỏ. Anh mê tìm hiểu phong thủy, tử vi và nhất là chuyện chọn ngày giờ đẹp để làm việc lớn. Khi vợ mang thai, anh quyết tâm tìm bằng được một giờ sinh đại cát đại lợi cho con trai. Anh nghe nói ở chùa trên đỉnh đồi có một vị sư già rất am tường cả kinh Phật lẫn các phép tính của cổ nhân. Trọng bèn lên chùa, quỳ trước sân xin thầy giúp chọn ngày giờ. Thầy nhìn anh thật lâu, mỉm cười nói, con muốn giờ đẹp cho con trai mình, nhưng con đã chuẩn bị cho con mình những gì trong tâm chưa? Trọng hơi ngạc nhiên, thưa thầy, con muốn con trai con có số phận may mắn, tránh được vận xấu. Thầy cười, lắc đầu, người ta hay hỏi ta giờ đẹp, nhưng ít ai hỏi tâm đẹp. Con à, giờ sinh chỉ là một dấu mốc. Nếu từ khi sinh ra, đứa bé đã được bao bọc trong một môi trường lo âu, áp lực, thì dù giờ đẹp đến đâu, nó vẫn mang trong mình hạt giống bất an. Trọng im lặng, nghe thầy kể một câu chuyện xưa. Ngày Đức Phật đản sinh, không ai bàn về giờ Ngài ra đời. Tất cả chỉ nhớ rằng Ngài sinh ra trong khu vườn Lâm Tỳ Ni, nơi hoa nở rộ, chim hót, và mọi người lúc ấy đều hoan hỉ, không một ai cãi vã hay oán trách. Chính bầu khí an vui đó mới là món quà đầu tiên mà Ngài nhận được. Rồi thầy đưa cho Trọng một tờ giấy, nhưng trên đó không hề ghi ngày tháng gì cả, chỉ viết: ngày đẹp nhất là ngày con không nóng giận, giờ đẹp nhất là giờ con mỉm cười với người mình thương. Trọng bối rối, nhưng con cần giờ sinh cho con trai. Thầy nói chậm rãi, ta không thể chọn giờ sinh vì điều đó phụ thuộc vào tự nhiên. Nhưng con có thể chọn tâm trạng khi đón con chào đời. Nếu con bình tĩnh, yêu thương, nếu người mẹ được an ủi, được chăm sóc, thì đó là giờ vàng cho đứa trẻ. Lúc ấy Trọng mới hiểu, bao lâu nay anh mải tìm một con số mà quên rằng chính cảm xúc và thái độ của cha mẹ mới khắc sâu vào ký ức đầu đời của con. Ngày vợ sinh, anh không còn nắm chặt đồng hồ để chờ giờ đẹp nữa. Anh nắm tay vợ thì thầm những câu an ủi. Trong phòng, không khí lạ thường, yên tĩnh, ấm áp. Khi con trai cất tiếng khóc đầu tiên, anh nhận ra đúng như lời thầy, đây là khoảnh khắc đẹp nhất đời mình, bất kể đồng hồ chỉ mấy giờ. Vài năm sau, khi kể lại câu chuyện này, Trọng nói một câu khiến nhiều người lặng đi. Tôi vẫn yêu phong thủy, nhưng giờ tôi tin rằng phong thủy đầu tiên của đời người chính là nét mặt của cha mẹ khi họ nhìn mình lần đầu. Điều này không chỉ là cảm xúc. Các nhà khoa học cũng từng nghiên cứu và nhận thấy trẻ sơ sinh phản ứng rất nhạy với biểu cảm và giọng nói của cha mẹ ngay từ phút đầu tiên. Một nụ cười, một ánh mắt ấm áp có thể giúp nhịp tim và hơi thở của trẻ ổn định hơn, giảm căng thẳng và tạo tiền đề cho sự phát triển cảm xúc lành mạnh sau này. Nhớ lại lời thiền sư Nhất Hạnh, khi ta trao cho ai đó sự bình an, tức là ta đang trao cho chính mình sự bình an. Trọng không biết giờ sinh của con mình là gì, nhưng anh biết chắc, trong khoảnh khắc đó, cả nhà anh đều bình an. Và có lẽ, đó mới là ngày giờ đẹp mà không sách vở nào chép lại được. Gia đình nhà bà Tư nổi tiếng ở cả xóm vì mỗi lần có việc lớn là y như rằng phải bàn cãi chuyện ngày giờ. Hồi xưa, khi dựng nhà, ông nội của bà nhất quyết phải chọn ngày hoàng đạo, giờ hoàng đạo mới động thổ. Đến lượt bà Tư cưới chồng, mẹ bà cũng lặn lội đi hỏi thầy để tìm được ngày cưới đẹp nhất trong 10 năm. Lần này, câu chuyện lại lặp lại, nhưng ở một tình huống đặc biệt hơn. Con gái bà Tư mang thai đứa cháu đầu tiên của gia đình. Đứa bé này được cả 3 thế hệ chờ đợi, thương yêu, nên chuyện chọn ngày sinh càng trở nên nghiêm túc hơn bao giờ hết. Ông nội muốn chọn giờ sinh theo tử vi cổ truyền, đảm bảo mệnh hợp gia tộc, tránh sao xấu. Bà Tư lại tin vào phong thủy hiện đại, coi trọng ngũ hành và vận niên. Còn con gái bà, vốn là người thực tế, lại nói, miễn mẹ tròn con vuông là tốt, còn giờ nào cũng được. Cả nhà tranh cãi suốt mấy ngày. Ông nội bực bội. Thời xưa, người ta trọng giờ sinh vì nó ảnh hưởng đến cả đời. Giờ tụi bay coi thường, lỡ sau này khổ thì đừng trách. Bà Tư phản đối. Ngày giờ quan trọng nhưng tâm trạng khi sinh còn quan trọng hơn. Không khéo cãi nhau hoài, đứa nhỏ vừa ra đời đã chịu khí xấu. Còn cô con gái thì chỉ biết ôm bụng, thở dài. Một buổi chiều, gia đình quyết định lên chùa gần nhà để hỏi ý kiến thầy trụ trì.
Thầy ngồi im lặng nghe hết câu chuyện, rồi nhẹ nhàng nói. Các con biết không, cổ nhân chọn ngày giờ là vì muốn tìm sự thuận lợi, nhưng không phải để tạo áp lực hay lo sợ. Ngày giờ đẹp nhất là khi trong nhà không còn cãi vã, không còn ai lo lắng. Lúc ấy, tâm an thì mọi việc sẽ an. Thầy kể thêm một câu chuyện về một bà mẹ thời nhà Đường. Khi sắp sinh, dù trời mưa bão và chồng không kịp về, bà vẫn mỉm cười tự nhủ. Đây là giờ đẹp nhất, vì đây là giờ con tôi chọn. Đứa bé ấy sau này trở thành một vị quan thanh liêm được dân kính trọng. Nghe xong, ông nội trầm ngâm. Hóa ra, chọn giờ cũng là để mình yên tâm, chứ không phải để bắt ép số mệnh. Bà Tư gật gù. Vậy mình vẫn chọn ngày giờ theo ý ông, nhưng không căng thẳng, và quan trọng là trong phòng sinh, mọi người phải cười, phải động viên nhau. Cô con gái mỉm cười. Vậy thì tốt rồi. Con sẽ nhớ, lúc con sinh, con muốn nghe tiếng cười của cả nhà, không muốn nghe tiếng cãi nhau. Và đúng hôm sinh, dù chẳng phải giờ đẹp nhất theo bảng tử vi, cả gia đình đều ở bên nhau, nhẹ nhàng nắm tay, chúc phúc. Khi đứa trẻ cất tiếng khóc, ông nội khẽ thì thầm. Giờ này là giờ đẹp nhất trong đời ta. Các nhà nghiên cứu tâm lý hiện đại cũng nhận thấy rằng những đứa trẻ được sinh ra trong bầu không khí tích cực với sự hiện diện của tình yêu thương sẽ có nền tảng cảm xúc vững vàng hơn. Một nụ cười, một cái nắm tay đôi khi lại là phong thủy mạnh mẽ hơn bất cứ giờ hoàng đạo nào. Như lời cổ nhân, thiên thời không bằng nhân hòa không bằng tâm an. Và đôi khi điều kỳ diệu nhất không phải ở chỗ ta tính được giờ, mà ở chỗ ta tạo được một giờ mà ai cũng muốn nhớ mãi. Có một buổi chiều, tôi ngồi bên hiên nhà, nhìn những tia nắng cuối ngày len qua hàng cau, bỗng nhớ lại tất cả những câu chuyện mà suốt bao phần qua chúng ta đã cùng đi qua. Từ những ông cha xưa cặm cụi chọn ngày giờ động thổ, những bà mẹ thời hiện đại loay hoay với bảng giờ sinh, cho đến những lời nhắc nhở nhẹ nhàng nhưng sâu sắc của các bậc thầy và thiền sư. Tôi nhận ra, giữa quá khứ và hiện tại, con người vẫn vậy. Vẫn mong điều tốt đẹp nhất cho những người mình thương. Chỉ khác ở chỗ, xưa thì người ta tìm sự an lành qua thiên thời, nay thì đôi khi quên mất nhân hòa và tâm an mới là gốc rễ. Đức Phật từng dạy, không có con đường dẫn đến hạnh phúc chính là con đường. Câu nói ấy đặt trong câu chuyện chọn ngày giờ sinh bỗng trở nên thật sáng rõ. Ngày đẹp nhất chính là ngày chúng ta sống trọn vẹn trong yêu thương và tỉnh thức. Giờ đẹp nhất là giờ ta mở rộng trái tim mình, dù đồng hồ chỉ mấy giờ cũng không quan trọng. Các bậc cổ nhân cũng nói, nhà hướng Nam không bằng nhà hướng Thiện. Ngôi nhà đời của một đứa trẻ không dựng bằng gạch đá, mà được xây từ từng cái ôm, từng câu nói, từng ánh mắt cha mẹ dành cho nó ngay từ phút đầu. Đó mới là phong thủy vững bền. Vậy nên, nếu bạn đang chuẩn bị đón một sinh linh bé nhỏ, hãy cứ chọn ngày giờ theo niềm tin của mình, nhưng đừng để nó thành áp lực. Hãy chuẩn bị cho mình và người thân một tâm trạng an vui. Hãy để tiếng cười và ánh mắt hiền hòa làm giờ vàng cho đứa trẻ. Bởi rồi mai này, khi nó lớn lên và nhớ về ngày mình chào đời, điều nó thấy đầu tiên không phải là số giờ trên giấy, mà là gương mặt rạng rỡ của cha mẹ. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Góc Nhỏ Cổ Nhân trong hành trình tìm về những giá trị an lạc giữa đời sống nhiều biến động. Nếu bạn thấy những câu chuyện này chạm đến trái tim mình, hãy giữ nó như một lời nhắc nhẹ nhàng mỗi ngày. Sống chậm lại, yêu thương nhiều hơn. Và đừng quên, ngày đẹp nhất luôn là hôm nay, nếu ta muốn. Hẹn gặp bạn ở câu chuyện tiếp theo, nơi mà quá khứ, hiện tại và những bài học muôn đời vẫn lặng lẽ giao thoa, để chúng ta cùng tìm thấy một góc bình yên cho chính mình.